Rồi, tao bắn nhá. Đừng chạm tay tao. Đang là solo headshot nhá. Vâng, chào toàn thể những người anh em nhá. Hôm nay tôi sẽ solo headshot với này. Solo đi em. Đâu rồi? Ok à? Từ nãy giờ không thấy đâu hết. Đấy, mình đợi tí ta đăng lên Facebook. À rồi, em đã vào trận đấu rồi. Rồi, ở giữa nhá. Ở giữa em nhé. Cái lồng trâu định mệnh. Rồi, 1 kill. Ở giữa em nhé. Đắp mù vậy. Định mệnh con này solo nó còn lên móc lốp thì chịu nó rồi. Gà quá. Headshot đấy, chịu không? Đấy. Có thằng vào quan sát trận đấu à? Đấy, 3 kill nhanh chóng. Hay đạn cái. Đấy, 4 kill, cẩn thận chạm tay thôi. Ôi, ghê thế nhỉ. Ngu nghề, Ngu nghề. gọi là ngu nghề. Không, con này gà có gì. Nhìn kiểu đấy biết là gà rồi. Chạm vào tay tao là được. Bây giờ móc lốp à? Móc lốp này. Móc lốp này em này. Gà vãi. Gà lắm. Mình phải đắp mù này, chịu rồi. Gì, cận chiến anh á, cầm dao cận chiến con này gà vãi. Bằng tiếng cờ lan anh em bắt cua. Quay nó thẳng thẳng máy ra. Đâu rồi? Lại móc lốp à? Dao hả? Ôi, con này nó bị điên rồi. Nhìn đây, mình sẽ giết nó này. Thôi cho nó 2 mạng ấy. Này thì đáp mù này. Tuổi gì? Đúng không? Con vịt này. Con vịt này đâu à? Mù này. Đây, cho mày quả mù này. Bully này. Tuổi gì? Danh con rách quần. Đấy. Đấy. Sợ chưa? Đắp mù. Ui. Mẹ. Quay đi, quay đi, quay đi, quay đi, quay đi.